Giữa những cánh đồng rộng lớn và đồi núi xanh mướt của Ninh Hòa, có một nơi yên bình nhưng mang theo những dấu ấn huyền thoại. Nơi này, giữa những lớp đất vùi sâu, ẩn chứa một câu chuyện của thời đại đã qua. Mộ cổ của công chúa Nguyễn Thị Ngọc Bích, con gái vua Gia Long, vẫn lặng lẽ nằm giữa thiên nhiên như một chứng nhân của lịch sử. Công chúa, người con gái yêu quý của triều đại đầu tiên của nhà Nguyễn, giờ chỉ còn là một hình bóng trong ký ức. Từng bia đá, từng nhịp thở của gió, tất cả như kể lại câu chuyện của một thời đại đã xa xôi. Tử Ư là Cửu Thập Cửu Nhật là ngày 19 nè, tam nguyệt tháng 3 năm Kỷ Mùi. Kỷ Mùi niên tức là năm 1799 nè. Đấy, thì vị công chúa này là hưởng dương 15, mà tuổi âm mình sẽ 16. Hôm nay, chúng ta cùng bước vào không gian của quá khứ, khám phá một di sản đậm đà dấu ấn lịch sử và những câu chuyện chưa kể. Mình đã tìm được ngôi mộ của công chúa rồi nè mọi người. Thì phía trước có những cái cổng này ghi là Long Thần Nữ. Thôi mà trước tiên mình tìm hiểu thông qua được mấy người dân ở đây ha. Bà con đây hỏi cái thông tin thế nào. Đi. Bên đây có người dân bà con này đó, mời mọi người qua tìm hiểu thử coi thế nào đó nha. Chào mọi người, đây là chú Tuấn. Chú Tuấn là người gần kế bên của ngôi mộ công chúa luôn á. Là người địa phương kế bên ngôi mộ công chúa. Thì tụi mình vào đây trước là uống nước xong sẵn nhờ chú Tuấn chia sẻ một số thông tin để mọi người được hiểu rõ hơn một chút xíu. Chú cho con hỏi là ngôi mộ này có từ lâu rồi chú ha? Cái thì quá lâu rồi, nhưng mà hồi kia thì không ai biết hết đấy. Dạ. Nói chung là hồi kia thì ở dân làng đây người ta nói là cái mộ ông Đốc không à, chứ không biết. Nhưng mà sau khi là có một quân sự đây thì bẻ về là bắt xác cái thằng ở dưới Ninh Thủy á. Dạ. Rồi mới biết, chứ hồi tôi ra tôi làm đây là tôi cũng đâu có biết đâu là cái mộ bẻ đâu. Thì tôi phát tôi làm, tôi trồng cái đào đây, có cái đất ở dưới đó cũng thuộc tôi trồng đào rồi đó. Đó. Thì từ đó sau khi vô, nhưng mà sau khi mà tu bổ đây là trong đó là có cái ông á, ông Châu, tên ông Châu, là ổng là về trường bồi dưỡng chính trị của tỉnh. Ảnh bị bệnh, ảnh mới đi vô Sài Gòn chữa không hết, bác sĩ trả về. Rồi sau gặp mấy ông đó cũng quen biết, mới bẻ mới chỉ những cái ấy là ảnh hết bệnh. Vấn đề tập linh nha. Ảnh mới vận động bè con rồi đóng góp lên tu sửa lại. Rồi mới biết, chứ không thôi cũng đâu có biết. Hồi chỉ tiếng chữ Hán mà ai ra qua rành đâu biết. Dạ. Cái bia á, cái phạm vi đất đó là cũng của nhà hồi chứ làm á, hồi đây là rừng hon mà. Bả tôi chết tôi cách đây là 200 mấy chục năm rồi. Dạ. Ồ chú, là sao ngày xưa họ gọi là mộ ông Đốc? Thì mấy ổng cứ nói thấy cái mộ đây tưởng đâu Ông Đốc đó là người quan quyền ngày xưa đó. Người cha ba. Quản đốc hả? Thì ý người ta nói gì tôi cũng hợp tôi tôi biết. Dân hỏi là lúc trước là mã vôi đúng không? Bây giờ là xây lại thôi đúng không? Ý mã vôi không tu cha. Người ta hồi kia người ta đào đầy đủ rồi chú hả? Có, đào đất có cái bè là dẫn một cái đám xuống đây mà hồi tôi ở nhà trước rồi. Chứ không phải là ở đây. Mà tối bể xuống đây chờ nổ mìn nữa. Còn bể trước đó, cái bia đó, bây giờ cái bia còn bể mấy miếng bể còn đó. Thì mới đi xuống ở trong đó lượm 5 cục chì ở dưới cái bia, lên tiệm vàng kia nó chì chứ đâu phải vàng đâu ấy.
rồi bè đó bây giờ cũng trổ hú đầu rồi, mấy người vừa làm đó thì chết hết rồi. Già quá. Chú con hỏi là lúc mà như bây giờ người ta trùng tu rồi á thì cái hình dáng hoặc là những cái vị trí có thay đổi gì không chú? Ví dụ như những cái thành hay là có bị mất mát hay là có xây thêm không? Cái đó không có y vậy không à, chưa có chỉ là hồi kia là toàn vôi không à. Bây giờ ý là thay bằng vật liệu cát cát thôi. chỉ ấy xi măng đồ sơ lại chứ Dạ. cũng không có thay đổi một cái gì hết. Dạ. Nhưng mà cái cổng á, con thấy cái cổng là mới thì cái cổng đây thì bây giờ ý là trong đó là bây giờ tôi mới nói mấy ổng nè, họ đang xây cổng không hai thành, tôi nói bây giờ ở đây thì thuộc ví dụ mình thường cúng kính này kia hay là cây cỏ đồ nó lên mình không làm kịp á thì Dạ. bò rồi nó vô nó phá nó bể ly hương ly đồ này kia nữa rồi mới xây cổng. Sao tôi muốn hỗ trợ là xây hai cái ái cho hai bên để cho cổng tam quan ha. cho nó không có bò đồ nó không ra vô. Cái lúc trước là cũng không có cổng. Không có, hồi kia là cái lúc đó tôi làm đây đó, trồng mấy cây đào xài đồ tôi trồng mình rào dậu lại đó là mình mới rơi vào dậu xong đây. ngó Ngày rằm mùng 1 tôi cho người ta xuống đông lắm. Nhưng mà người ta đó là những người kiểu có dòng dõi hay là Không kiểu có, là người ta tin tưởng tin tưởng là chữa bệnh chữa này giúp cho bà con không thế này thế kia thì người dạ ta mới tin. Dạ. Là rằm mùng 1 người ta xuống. nó cũng đều còn là Dạ. gia đình Phật tử không. Dạ. Và chú Trân hỏi là tại sao đặt là long Thật. thần? Bẻ Long thì thần nữ. Cũng biết thì cái gì đó bà nói là vậy thì cái này á, anh có nghe một cái tích là mà kiếp trước đi ha, kiếp trước là con của vua Thủy Tề, xong rồi về thì Làm con vua kiếp Minh này kiếp kia đó, xong rồi làm con của vua Minh Mạng là tức là vua công Minh Mạng, chúa. tức là bả hiện gì bả nói vậy thôi đúng không ạ? không thì bẻ thì có trong Ý đó, vua Gia Long chứ. trong vua Gia Long. Vua Gia Long, xin lỗi mọi người, là vua Gia Long. Cái bia nó có. Cái bia sẵn cũ có rồi. Bia cũ có là hồi bà chết là hồi bả là còn con gái chứ không phải là Dạ. mà nữ tướng. Dạ. Thì trong cái mộ phía trên đó là tỳ nữ của bả. Dạ. Thầy hồi kia đàn bà thì phải buộc lòng phải có tỳ nữ đi lo cái này cái kia. Dạ, nha hoàn, kiểu nha hoàn. Tướng thì đương nhiên phải có cấp dưới. Có chứ. Dạ, Thì để khi một mà ván bả mình vào bị mình xem. vậy á thì hai người chết về chôn nó hồi ở làng lại chưa có mà. Thì là trong đó là tổng cộng là hai Cái đó cây trước cái sau á. Dạ. Hai mộ. Con cảm ơn chú rất là nhiều vì những cái thông tin mà chú chia sẻ. Thì thôi bây giờ tụi con xin phép tụi con ghé vào trong mộ của công chúa để tìm hiểu thử chú ha. Dạ, cảm ơn chú. Tự nhiên không theo. Dạ, cảm ơn chú ha. Thôi giờ mình đi ha. Rồi xin mời mấy anh em bây giờ mình vào trong mình xem ngôi mộ của công chúa thế nào ha. Cửa sắt bề thế chứ. Đây, đường đi đây. Ở đây có cái bia mộ. Chết, nãy quên mua nhang. Sao rồi vô xong lát một thấp luôn. Thôi để anh chạy ra anh mua bó nhang đi. Bây giờ mình đi thắp nén nhang ha. Đây em chú nói là cái tấm bia mà bị nổ min này, người ta cưa min xong nổ bể tấm bia phải phục dựng lại này. Theo thông tin của chú Tuấn nói á, là hồi lâu rồi có cái người địa phương vào đây kiểu nổ mìn thì ở tấm bia này bể ra thì trong đó có 3 cục chì ha. Đây tướng vàng đi ta bán, tướng vàng đi bán. Nói chung là miếng bia này là để trùng tu lại rồi. Trùng tu lại rồi. Cái Thành ơi, trên cái tấm bia này á, hình con này là con gì? Kỳ lân. Dạ. Cũng có tượng trưng cho điều gì không? Sự mảnh uy dũng á. Uy dũng. Giống như là quan võ ha. Dạ. Quan võ Kỳ Lân. Uy dũng, mạnh mẽ. Ừ. Rồi, chúng ta mình tiến vào bên trong tiếp. Vào đây. Trước khi vào ngôi mộ thì chúng ta bắt đầu là thấy trước ngôi mộ có một ngôi mộ nhỏ. Ngôi mộ nhỏ này hả? Thì chúng ta sẽ vào xem thử ngôi mộ nhỏ là gì. Ngôi mộ này cũng trùng tu luôn, vật liệu là xi măng á. Dạ, trùng tu thì họ đã phiên dịch cái chữ Hán là có âm ở dưới đây hết rồi. Đó, âm Hán Việt dưới rồi. Thì cái bia này á, cũng có nghĩa là
cung kính mà thành lập ra cái bia này là dành cho vị tả hữu. Nhưng là những cái âm Hán Việt đây hả? Dạ, ở đây rồi. cũng có những cái chữ là phi nè. Kiên ngự nè, kiên ngự nè, kiên ngự điện. Đây là chữ ngự thì mọi người, Đúng phía dưới rồi. có một cái chữ rất là nhỏ là Ghi âm rồi nhưng mà do nó mờ á, do thời gian nó dưới này mờ có chữ phải ngự. đánh bóng lại thấy rõ. Kiên ngự điện trung, khu liệt tức là gì? Cái chữ đây chữ mặt hay sao á? Mặt vị thành triều tả hữu tức là đây chữ mặt ha em. Đây chữ mặt vị thành triều tả hữu. Dạ. Tả hữu là bên trái bên phải. Dạ, đúng rồi, trái phải á. Đúng rồi, chữ mặt. Rồi chữ khu với trường, còn chữ dưới này là chữ túc á, để mà gọi là kính cẩn á. Thì cái bia này là tưởng niệm, thì có chữ tả hữu thì nghe chú nói thì cái bia có sẵn rồi. Thì không thể nào có chỗ để trưng bày đồ cúng được, thì có thể là cái mộ của người tùy tùng của công chúa. Dạ. Thì tả hữu thì có thể là một người hoặc hai người. Đấy. Trái phải. Dạ. Thì cái nội dung của tấm bia là vậy. Còn ở đây thì họ chỉ là phiên âm Hán Việt thôi, họ không dịch nghĩa. Thì cung kính và mà viết ra tấm bia này để thờ cái vị hai vị tùy tùng. Dạ. Nội dung tấm bia là vậy. Phía trước này có đúng rồi. có câu đối hay cái này cũng là câu đối đúng không em? Dạ, câu đối. Câu đối thì cũng phục dựng lại trụ thôi. Chữ khắc thì những người đây không có rành chữ Hán cho nên họ khắc chữ nó xấu. Xấu đôi khi có chữ đọc không ra. Nhưng mà nội dung của cái này thì là hóa tác chữ này đáng lẽ là chữ hưởng này. Nếu khắc thì đọc chữ hưởng nhưng mà không phải chữ hưởng đâu. Nhưng mà chữ này chữ thần nè. Tác nếu đọc ra thì chữ la. Nhưng mà chữ La Thánh Đại Vương thì La Thánh thì cũng là làm thánh thôi, phong đại vương thôi. Thì là gì? Câu này nôm na nghĩa của nó là hóa tác, tức là biến đổi từ cái gì đó thành một cái gì đó, người ta gọi là hóa, là thay đổi hình dáng. Thì hóa tác rồi thành thần, tức là gì? Biến mình trở thành thần để mà làm đại vương hỗ trợ cho ai đó, cho người dân xung quanh đây. Thì câu đố này có nghĩa là vậy. Câu đố này sẽ dành cho cái công chúa. Mộ chính ở trong. Mộ chính trong. Ở bên này cũng có câu đố này sẵn. Đây, chúng ta xem câu đố này. Đây, mời mọi người qua xem câu đối phía bên này. Câu đối này là xây trên tượng của tượng rùa, tượng Quy. Thì cũng là một cái gì đó y chang như anh Rang Ngọc Văn Miếu Quốc Tử Giám anh thấy đúng không? Những cái bia tưởng niệm của thạc sĩ ngày xưa á, là có hình rùa dưới và khắc cái bia trên để mà đội. Thật sự ra cũng là một cái gọi là phong cách của người xưa mình. Vấn đề thứ hai nữa là không biết là ngày xưa là có như thế này chưa, hiện tại xem lại thì họ đúng rồi, tại vì cái vật liệu này vật liệu mới hết anh ha. Vật liệu mới xi măng bê tông chứ không phải là vôi, nữa. Và nội dung chính cái câu liễn này nè, câu đối này là sanh vi lương tướng vi trung thần, chỉ là chữ mặt mặt liệt, xin lỗi, cam liệt, chữ cam là dũng cảm, cam trong là dũng cảm á, chữ liệt là anh liệt á. Thì câu này nó nghĩa là gì? Sanh làm tướng của dân, còn chữ vi trung thần, thì nếu nó sanh thì phải có tử, ví dụ như vậy. Thì cái câu bế sau đố lại câu bắt đầu là sau này hóa thành trung thần, can liệt. Đấy, cái câu này nghĩa nó là vậy. Nó dịch suông thì phải về mình phải nghiên cứu văn vẽ này nọ để dịch suông câu, nhưng mà trước mắt nó là vậy. Vậy là hai câu đố này nói về sự oanh liệt, uy dũng, là có công, oanh liệt uy dũng trong cái lúc mà sinh thời, nhưng mà khi mất đi á sẽ hóa thành thần bảo vệ cho muôn dân. Cho nên là em cũng nghĩ là có cái câu là long thần nữ thì cũng là có một cái danh xưng nào đó của người dân. Long thần bảo vệ họ thì họ mới cung kính, họ đặt chữ long thần nữ. Chứ còn thật sự ra cái vị mà nằm trong cái cổ mộ này á thì không phải tên long thần nữ. Đúng rồi. Thì tích thì truyền lại thì cũng là báo mộng là con của Long Vương Thủy Tề này nọ thôi. Đúng rồi, cái tích là báo mộng là con Long Vương Thủy Tề là kiếp sau nữa là làm kiếp trước á là con của Long Vương Thủy Tề. Rồi sau đó mất đi thì đầu thai lại làm công chúa. Thì cái câu chuyện nó đi như thế. Thì đó, thì chúng ta bắt đầu là vào xem ở trong này nội dung là gì nhé. Mời mọi người vào trong ha.
Đây em cũng phát hiện là gì, tại sao cái tấm khám cái khám này á là khắc con hổ. Hổ là thể hiện ra sự uy dũng, sức mạnh tướng, đúng rồi. Tướng tá ngày xưa á thì mới có được là đeo cái gọi là hổ phù, cầm hổ phù rồi đeo cái mặt nạ hình hổ, áo giáp hổ để xung trận. Đó thì ở đây không biết là ngày xưa có hình hổ chưa thì đúng rồi, nhưng mà bây giờ thấy khắc tấm bia này cũng là hợp lý, dành cho hai câu đối trước nữa cũng là hợp lý. Và cái bia này như em nói trong cái video trước về khám phá cổ mộ Ninh Diêm á, cái bia này một phần để trấn phong thủy và để cho người ngoài đi vào, họ không đi trực diện, đúng không? Đúng rồi. Họ sẽ đi vào bên trái và ra lại phía bên phải của tấm bia này. Rồi, vậy thì mời mọi người mình sẽ đi vào tham quan mộ của công chúa. Mình sẽ đi vào bên trái mà ra phía bên phải nha mọi người. Mời anh, trước mắt em thấy là cái khu mộ này á, thành trì, thành quách rất là to, bề thế ha. Thì chứng tỏ là nếu không phải người quyền quý, danh gia vọng tộc thì cũng là tướng, cũng là người. Tướng mà phải nói có thì cũng công lao lớn chứ không là bình thường đâu. Cũng phù hợp với lại những cái câu văn bia đối ngoài này ha. Thế mà mọi người vào. Với lại nghe chú ở trước nhà nói là đây là xây lại trên cái nền móng cũ. Và vẫn là đồ cũ ở dưới, họ chỉ bọc lại xi măng, thép cho chắc thôi. Xây lại nền móng cũ nhưng mà những cái chi tiết vẫn giữ nguyên, chứ không có thêm bớt cái gì cả. Rồi thì theo em thấy thì ở trong này có một tấm bia. Đó thì tấm bia này thì có nội dung đó là việc đầu tiên chúng ta đọc chữ Hán phải đọc từ bên phải qua, từ trên đến dưới. Bên tay phải của mình. Nhưng mà nội dung chính sẽ nằm trên giữa. Thì bên đây là chữ Khánh này, Khánh Sanh này. Khánh thì nó cũng là một cái gì đó để biểu thị cho ngày sinh. Khánh là hoan hỷ vui vẻ. Đấy, Khánh Sanh. Thì Ngũ Nhật Bát Nguyệt Giáp Thìn Niên thì năm Giáp Thìn, tháng 8 ngày 5 là sinh vào ngày 5 tháng 8 năm Giáp Thìn. Thì đấy, thì như đây họ đã dịch ra thế này là năm 1784 này. Đấy, còn nội dung chính là gì? Công chúa. Cái này đọc có thể là chúa và chủ, nhưng mà trong lúc này thì đọc là công chúa. Nguyễn Thị Ngọc Bích. Còn chữ này đây là chữ em quên rồi, cũng lâu cũng quên. Thì chữ này chữ như chữ dương á. Họ đi chữ triều, đúng rồi, chữ triều. Thập nhị thế, còn chữ này em đọc không ra. Rồi dịch cho anh cái triều thập nhị có thế thể là, có nghĩa là sao? Có thể là triều đại cái năm thứ 12 của ông vua Gia Long hay thế này thế kia. Cái triều đại năm 12 gì đó ha, thời gì đó. Đúng rồi. Cũng thể là vậy, tại vì cái số này không thể là 12 tuổi được, bởi vì bên này là Tử Ư này. Tử Ư là thập cửu nhật là ngày 19 nè, tam nguyệt tháng 3 năm Kỷ Mùi. Kỷ Mùi niên tức là năm 1799 nè. Đấy, thì vị công chúa này là hưởng dương 15, nhưng mà tuổi âm mình sẽ 16. Thì cái khúc này em chỉ có thể là nó là cái năm. Ví dụ như năm của nếu mộ công chúa này người tích nó là con của vua Gia Long thì sẽ là năm vua Gia Long lên ngôi thứ 12. Có thể là vậy. Còn chữ này em đọc không ra. Năm thứ 12 triều đại vua Gia Long. Như vậy đúng thì cha không ra chữ này, tại vì trên bộ sơn với bộ nhị em cha không ra. Còn chữ mộ. Chữ mộ thì đó là cái bia mộ, cái mộ này. Thì vị công chúa này là 16 tuổi âm mình đó là mất. Mất năm 1799, rất là lâu. Cách đây là 200 mấy năm. 236 năm. Rồi. Dạ. Rồi, chúng ta bắt đầu tham quan mình đi một vòng. Mộ này là ngôi mộ để xây lại hết rồi. Chúng ta không thể nào mà xem được những chứng tích cũ. Cũng như anh thấy những cái mộ trong video trước đúng không? Mộ công chúa ở bên Diêm á. Thì ở trên này có cái hoa văn là rồng hoặc là phượng đúng không? Đúng rồi. Còn đây là họ xây lại, tại vì hoa văn nó mất rồi, họ không thấy không rõ không biết. Họ xây một cái án như thế này luôn. Rồi anh hỏi cái hình dáng này anh thấy nó không có bình thường nha. Giống như là đây, hình cái này là hình giống như hình cái móng ngựa nè, đúng không? Hình cái vó ngựa, anh cảm giác là vậy đó, phải không ta? Dạ thật sự ra mình cảm giác vậy thôi, nhưng mà đây cũng là một cái hình thức bảo quản ngôi mộ thôi. Họ xây bít thế này luôn. Để tra những cái ngôi mộ ở trên kia mình cũng thấy như vậy. Chỉ là cái hình dáng thôi, chứ không phải là phong thủy hay để trấn hay là để một cái gì cả. Họ xây để họ bảo vệ cái ngôi mộ này thôi. Tất cả vật liệu này là mới hết rồi. Tính ra cái bức tường này nó bề dày nó là cũng cỡ là 70. Thì ông chú nói là bức tường cũ cái thước sao giờ xây lại như vậy. Thì em thấy rất là nhiều ngôi mộ cổ ở Ninh Hòa mình tường toàn 70,
và những vị đó toàn là có những câu đố chữ Hán ở trước là nó rất là bài bản. Thì tính ra là đất Ninh Hòa mình là tướng tá cũng nhiều. Nhiều mà thời hồi xưa thời Triều Nguyễn Ninh Hòa là nơi mà chiến tranh, là hai bên xảy ra những cái cuộc giao chiến giữa quân Tây Sơn và quân Triều Nguyễn nhà mình. Dạ, đúng rồi, vua Gia Long. Vua Gia Long. Thì vừa có cái tích của bà vú cũng như là thành cổ Diên Khánh là cũng như là ông chú nói là dưới đây, cách đây khoảng cỡ xíu thôi xuống cửa biển này này. Thì chỗ đó là vua Gia Long đắm thuyền vô và có rất là nhiều vị tướng vua Gia Long hoặc là lính cũng là chết ở đó, cũng chôn ở đó. Đấy, phía dưới này một xí thôi thì có gì chúng ta sẽ tham quan ở đó sau. Một lát nữa thì mời mọi người cùng với anh em mình sẽ xuống tham quan về ngôi mộ của vị tướng, theo mình được biết đó là vị tướng tên là Trương Phụ Quân. Của vua Gia Long luôn. Vua Gia Long thì mình sẽ tham quan đó. Thì mình khảo sát ở đây thì anh thấy có những cái hoa văn phụng nè. Dạ. Cũng có thể là phụng thiên về con gái ha, người nữ. Nữ tướng. Còn dơi đây là cát tường thôi. Dơi là điểm lành, điểm tốt á. Dơi nè hả? Dạ, dơi. Bốn con dơi đây này mọi người. Thường ta thấy là những cái đồ vật mà khác chạm chỗ con dơi á, thường có dơi ngầm chữ phúc, tức là điều lành, điều tốt. Người Trung Quốc họ quan niệm là vậy. Mọi thứ tốt đẹp. Dạ. Còn đây là cặp phượng. Thì đây là khắc lại thôi, chú nói là hô văn ngày xưa không rõ nữa, chỉ khắc lại thôi. Thì trừu tượng được như trừu tượng. Thì cũng kể là cái ngôi mộ người công chúa này cũng là được một người phát tâm họ tìm tới và họ nghe nói là họ cũng có dòng dõi gì đó. Thì họ làm lại. Hôm nay là ngày 17 tháng 3. Theo anh được biết là ông chú mà chỗ nãy mình có giới thiệu chú Tuấn á, thì ngày 19 tháng 3 là 2 ngày nữa sẽ là ngày giỗ của công chúa Nguyễn Thị Ngọc Bích này. Thì mình nếu mà ngày 19 tháng 3 này. Mình đi không đúng dịp, cho nếu đúng dịp là chúng ngay ngày giỗ sẽ có người ra cúng kính cũng như là làm những cái nghi lễ gì đó. Đặc biệt chỗ này là vị này là bảo hộ bình an, là tiêu trừ tật bệnh cho người dân. Cho nên họ tới đây cúng kính như mọi người thấy này, em mới để ý này. Là những đồng xu này. Đồng xu họ gieo này. Đây, họ để sẵn này, họ gieo đồng xu cổ này. Họ gieo quẻ để xin mà coi thử là cái việc đó tốt hay xấu. Bệnh tật có tiêu trừ hay không đó, đồng xu này. Đây thì để sẵn thì họ tới họ gieo thôi. Đây là chắc là có người để cho những người gọi là khách hành hương ở tới Hà Giang. Rồi mời mọi người tham quan một tí. Bây giờ em mới thấy là ở sau cái trụ đó có cái Hán Việt họ đã phân phiên âm rồi thì rất là dễ. Như sanh vị đúng không? Lương, tướng, tướng hậu tương nhưng mà trong đó là đầu tướng. Vi, trung, chữ gì họ cái chữ than nè, than, cam, liệt nè, chữ than ở trước là chữ gì để em coi coi. Phiên âm nè, cam là rõ nhất. Thân, chữ thân, mà chữ than thì họ ghi không có dấu. Thân, t nè mọi người, tờ nè, h nè, thần, a n hoặc chữ cam rồi, cờ a m nè mọi người. Thì sanh ra đời này làm vị tướng trung liệt quy găm ra rồi ha, bảo vệ nhân dân. Thì vậy bên kia cũng như vậy luôn. Đúng rồi. Thì câu này một nghĩa nó là sanh ra đời này mục đích là vị tướng trung liệt can đảm để bảo vệ nhân dân, trung vì nước, vì dân. Dạ đúng rồi. Cái thế đất này cũng là thế triền núi. Dạ đúng rồi, thế thanh long cho người nữ. Đặc biệt là thế phong thủy. Phong để mà long mạch tốt để chôn cất. Còn ở thì khó ở, có duyên lắm ở. Đây nè mọi người xem nè, phía sau là núi rừng đấy, và nằm cái triền mọi người thấy không, cái triền dốc xuống, và phía trước kia là có con suối, là suối. Vậy thì mình đi tìm thử coi có con suối thật sự như vậy hay không. Mời mọi người. Mình tiếp tục. Em nghĩ chắc chắn luôn là có con suối ở đây, có một khe nè, khe suối đá này, chỗ sòi này. Đấy, em thấy rồi, đá này, suối này rất là lâu rồi chứ không phải là mới tạo đâu. Đúng rồi. Rất là nhẵn. Anh thấy không? Đá rất là bóng, rất là nhẵn thấy chưa? Đấy. Đây cái dòng suối này mọi người. Và suối đây vẫn còn nước nha. Vẫn còn nước, có cái con cống dưới kia đây đường cái kìa. Còn nước. Tức là mùa mưa sẽ có nước, mùa này mùa khô. Đây con suối mọi người. Thì cái thanh long là tiền, giống như là ở trên Ninh Diêm á, Ninh Diêm mình có một cái vị thế, và trên cái mộ cổ cũng ghi câu đó là tiền đình tuyền thủy khách vãng lai. Đúng rồi. Tức là phía trước cái sân là dòng suối chảy. Nơi đó sẽ là nơi đẹp để mà có khách có người đến qua lại.
Trong địa thế là tốt nè, y chang như địa thế trên kia, tức là đất Ninh Hòa mà phong thủy rất là tốt. Đó là lý do mà và Khánh Hòa nói có chung. thể đó là vậy, lý do các vua chúa cũng sẽ chọn cái nơi này để làm lập kinh thành, như là thành cổ Diên Khánh. Dạ. Cũng một phần có thể là cái địa điểm giao giữa miền Nam và miền Bắc để mà có những cái cuộc đấu gì đó ha. Dạ. Thì nếu mà xét thấy nha, cái ngôi mộ của vị công chúa Ngọc Bích này liên quan tới vua Gia Long, thì bây giờ là ba anh em của tụi mình sẽ mời mọi người khám phá tiếp vị tướng của vua Gia Long cũng cùng thời đó luôn, và được làm cái lăng rất là lớn ở phía này, cách đây cũng cỡ là 60 m. Chúng ta bắt đầu cũng như tham quan ha. Xin mời mọi người. Xin mời mọi người.